Động đất đầu năm 2024 ở Nhật Bản là điềm báo trước của trận sóng thần năm 2025. Ngày 31 tháng 12 năm 2023, một trận động đất mạnh 4,9 độ Richter xảy ra ở tỉnh Cam Túc, Trung Quốc. Đến ngày 1 tháng 1 năm 2024, tỉnh Ishikawa, Nhật Bản hứng chịu trận động đất mạnh 7,6 độ Richter. Năm 2023 kết thúc bằng một trận động đất và năm 2024 lại bắt đầu bằng một trận động đất. Liệu đây có phải là lời cảnh báo cho nhân loại rằng trái đất đang nổi giận? Hôm nay, Duyên và Cổ xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về những trận động đất bất thường này và lời tiên tri trong cuốn sách truyện tranh nổi tiếng tại Nhật Bản, Tương lai mà tôi nhìn thấy. Cá động đất xuất hiện, Nhật Bản hứng thảm họa. Nhiều cư dân mạng đã để lại bình luận về trận động đất ở Nhật Bản. Tại sao Nhật Bản lại xảy ra động đất ngay đầu năm? Nhật Bản liệu sẽ hứng chịu tai họa gì trong năm nay? Theo giới truyền thông, trận động đất ở Nhật Bản đã một lần nữa ứng nghiệm lời tiên đoán của Nostradamus về năm 2024. Tờ New York Post đã trích dẫn lời tiên tri trong phần kỷ nguyên 1, khổ 17, cuốn Các Thế Kỷ, toàn văn như sau. Trong 40 năm cầu vồng sẽ không được thấy, trong 40 năm nó sẽ được thấy hàng ngày. Trái đất khô cằn sẽ trở nên nứt nẻ nhiều hơn, và sẽ có những trận lụt lớn khi nó được thấy. Nếu chỉ nhìn vào hai câu cuối khổ 17, sẽ thấy cách giải thích của giới truyền thông thực sự rất chính xác. Nhưng nếu đọc toàn văn khổ 17, có vẻ như năm tương ứng không phải là năm 2024. Tuy nhiên, đây không phải là vấn đề. Mấu chốt là nếu trận động đất ở Trung Quốc và Nhật Bản là những lời cảnh báo từ Chúa, vậy thì lời cảnh báo đó là gì? Vào ngày đầu năm mới 2024, trận động đất mạnh 7,4 độ Richter đã xảy ra ngoài khơi bờ biển phía tây Honshu, Nhật Bản. Cơ quan khí tượng Nhật Bản đã đưa ra cảnh báo sóng thần, chiều cao sóng thần dự kiến có thể lên tới 5 mét. Nếu tìm kiếm trên Google hai từ khóa Nhật Bản và động đất, sẽ phát hiện hình ảnh một con cá mái chèo khổng lồ dưới biển sâu bí ẩn. Vào tháng 6 năm 2023, các thợ lặn Đài Loan đã có một khám phá đáng kinh ngạc ở vùng biển ngoài khơi, bờ biển phía đông bắc. Họ đã chụp được ảnh một con cá mái chèo, hay còn gọi là cá động đất dài gần 2 mét, với nhiều vết cắn trên cơ thể. Truyền thông nước ngoài miêu tả cảnh tượng hiếm gặp này là điềm báo về ngày tận thế, sự diệt vong. Theo Viện Hải dương học đảo Catalina, cá động đất là loài cá biển sâu, chiều dài có thể đạt đến hơn 15 mét. Đây là loài cá có xương dài nhất thế giới và thường sống ở vùng nước có độ sâu trung bình từ 200 đến 1.000 mét. Nhiều người cho rằng loài rắn biển được các thủy thủ xưa nhắc đến chính là cá động đất. Trong truyền thuyết Nhật Bản, cá động đất được mệnh danh là sứ giả của cung điện rồng biển. Nó có thể dự đoán ngày tận thế. Người Nhật tin rằng một khi loài cá sống ở dưới đáy biển sâu dạt vào bờ hoặc nổi lên trên mặt nước, thì khi đó là một thảm họa tự nhiên đang đến gần. Sự thực đã chứng minh, cá động đất thường sẽ xuất hiện trước các động đất và sóng thần. Năm 2010, hàng chục con cá mái chèo đã mắc cạn trên bãi biển ở Chile trước trận động đất mạnh 8,8 độ Richter. Năm 2011, hơn 12 con cá động đất dạt vào bãi biển ở Nhật Bản. Sau đó, quốc gia này đã hứng chịu trận động đất mạnh 9 độ Richter. Theo báo cáo của National Geographic, vài ngày trước trận động đất kinh hoàng xảy ra ở miền nam Philippines năm 2017, người ta cũng tìm thấy 6 con cá động đất trên bãi biển. Liệu truyền thuyết về cá động đất là có thật, hay đây chỉ là một sự kiện xác suất? Động đất đầu năm 2024 có phải là điềm báo trước của trận sóng thần năm 2025? Năm 2018, chuyên gia động đất Đài Loan Phương Minh Nhân dự đoán một trận động đất mạnh 7,2 độ Richter có thể xảy ra ở khu vực Gia Nam của Đài Loan vào ngày 7 tháng 2. Tuy nhiên, trận động đất đã xảy ra vào ngày 6 tháng 2 tại Hoa Liên. Mặc dù địa điểm hơi khác so với dự đoán của Phương Minh Nhân, nhưng Hoa Liên vẫn nằm trong khu vực được dự đoán. Phương Minh Nhân cũng cho biết chắc chắn rằng từ năm 2018 đến năm 2025 sẽ có một trận động đất mạnh khác ở Đài Loan. Dự đoán này trùng khớp với lời tiên tri trong cuốn truyện tranh có tên là Tương lai tôi nhìn thấy của tác giả Ryo Tatsuki. Tatsuki cho biết đã có rất nhiều giấc mơ của cô trở thành sự thật. Vì vậy cô bắt đầu vẽ lại những giấc mơ tiên tri và xuất bản cuốn truyện tranh tiên tri Tương lai mà tôi nhìn thấy. Cuốn sách này đã dự đoán chính xác nhiều sự kiện lớn trên thế giới.
Trong sách Tatsuki kể rằng, cô mơ thấy mình đang lơ lửng trên bầu trời và nhìn thấy một vụ nổ lớn xảy ra trên vùng biển giữa Philippines và Nhật Bản. Vụ nổ khiến đáy biển nứt ra và một lượng lớn magma phun trào gây ra một cơn sóng thần khổng lồ cao hàng trăm mét. Người Nhật trong giấc mơ đều mặc áo ngắn tay nên cô suy đoán chuyện này sẽ xảy ra vào mùa hè. Một thời gian sau, cô lại mơ thấy cảnh này. Cô chứng kiến một trận động đất dữ dội gây ra sóng thần cao tới 40 mét và ập đến nhiều vùng đất khác nhau. Sau siêu sóng thần, một mảnh đất nhô lên từ đáy biển, bao quanh Nhật Bản, Đài Loan, Hồng Kông và Philippines. Cảnh tượng thiên tai có khả năng xảy ra vào lúc 5 giờ sáng ngày 5 tháng 7 năm 2025. Các chuyên gia động đất Đài Loan và họa sĩ truyện tranh Nhật Bản nhất trí với dự đoán một trận sóng thần toàn cầu sẽ xảy ra vào tháng 7 năm 2025. Vậy trận động đất ở Nhật Bản ngày 1 tháng 1 năm 2024 có phải là điểm báo trước của trận sóng thần năm 2025? Năm 1910, khi nhà khí tượng học người Đức Wegener bị bệnh và nằm liệt giường, ông bất ngờ phát hiện ra rằng các mảng lục địa trên bản đồ giống như những mảnh ghép. Ông đã cắt tất cả các mảng lục địa trên bản đồ thế giới ra và thấy rằng các mảng lục địa thực sự có thể ghép được lại với nhau để tạo thành một lục địa hoàn chỉnh. Ông tự hỏi, phải chăng trái đất thời cổ đại là một lục địa hoàn chỉnh? Vì vậy, Wegener đã chuyển từ nghiên cứu khí tượng học sang địa chất học. Năm 1912, Wegener chính thức đề xuất lý thuyết về sự trôi dạt lục địa. Ông tin rằng trong kỷ tam điệp cổ đại, trên trái đất chỉ có một lục địa gọi là toàn lục địa, Pangaea. Nhưng lý thuyết về sự trôi dạt lục địa của Wegener là từng bị các nhà địa vật lý chế giễu và phản đối và coi là một phỏng đoán vô lý. Vào những năm 1950, với sự phát triển của cổ từ học, địa chấn học và quan sát du hành vũ trụ, người ta phát hiện ra rằng lý thuyết trôi dạt lục địa là đúng. Đến những năm 1960, trên cơ sở này đã có lý thuyết về sự tách giãn đáy biển và kiến tạo mảng. Sau đó, sự xuất hiện của một số bản đồ cổ một lần nữa khẳng định khả năng tồn tại của lý thuyết này. Đầu tiên là bản đồ định vị của tướng Piri Reis, vẽ trên giấy da được phát hiện vào năm 1929. Trong bản đồ, biển Địa Trung Hải được vẽ rất chính xác, thậm chí còn mô tả các địa hình dưới lớp băng ở Nam Cực. Đường nét của châu Mỹ, châu Phi và những nơi khác giống hệt như những gì được chụp bởi Apollo 8. Bản đồ thứ hai là của Áo, được vẽ vào năm 1531. Kích thước và hình dạng của Nam Cực thể hiện trên bản đồ này về cơ bản giống với bản đồ hiện đại. Có thể thấy rằng Nam Cực vẫn rất ấm áp cách đây 6.000 năm. Bản đồ thứ ba về Nam Cực, vẽ năm 1737, đã mô tả địa hình của toàn bộ lục địa rất chi tiết. Nam Cực không bị đóng băng bởi băng và tuyết. Giáo sư đại học người Mỹ Hepgood tin rằng ba bản đồ này cho thấy lớp vỏ trái đất đã bị phá hủy bởi một thảm họa toàn cầu vào năm 10.000 trước công nguyên. Thảm họa này là thảm họa lớn của nhân loại được ghi lại trong sách Sáng Thế. Trận đại hồng thủy đã di chuyển vỏ trái đất 3.000 km về phía nam và gây ra những trận động đất lớn. Đế chế Atlantis bao gồm lục địa du mục được ghi lại trong các tài liệu của người Ai Cập cổ đại và lục địa Lemuria được ghi lại trong các tài liệu cổ của Ấn Độ quả thực có tồn tại. Nhưng chúng đã trở thành những lục địa ngủ yên dưới đáy Đại Tây Dương, Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Sau trận đại hồng thủy, các mảng địa tầng dần hình thành như ngày nay. Các nhà khoa học cho rằng lớp vỏ bên trong các mảng lục địa tương đối ổn định, nhưng sự chuyển động tích cực của lớp vỏ ở điểm nối các mảng đã dẫn đến động đất thường xuyên, hình thành các vùng địa chấn. 3 vùng địa chấn lớn trên thế giới gồm vành đai lửa Thái Bình Dương, vùng địa chấn Địa Trung Hải, Hy Mã Lạp Sơn và vùng địa chấn Richter. 3/4 số núi lửa trên trái đất nằm trong vùng địa chấn và vành đai Thái Bình Dương dài khoảng 40.000 km. Vùng địa chấn hình móng ngựa này kéo dài từ New Zealand đến Nhật Bản, qua eo biển Bering, dọc theo bờ biển phía tây nước Mỹ đến tận cực nam của Nam Mỹ. Quần đảo Nhật Bản nằm trên vành đai lửa thuộc vành đai lửa Thái Bình Dương, chứa khoảng 1/10 số núi lửa đang hoạt động trên thế giới và được chia thành hai nửa bởi 4 mảng. Núi lửa Phú Sĩ đang thức giấc, nằm ngay ngã ba của mảng Bắc Mỹ, mảng lục địa Á Âu và mảng Philippines. Đồng thời mảng lớn bị mảng Thái Bình Dương ép về phía Tây Bắc.
Hãy xem liệu xu hướng dịch chuyển này của các mảng lục địa có sự trùng lập đáng ngạc nhiên với dự đoán của họa sĩ truyện tranh Nhật Bản Tatsuki hay không. Trong giấc mơ, Tatsuki nhìn thấy một mảnh đất nhô lên từ đáy biển sau một cơn sóng thần khổng lồ, nối liền các vùng đất liền Nhật Bản, Đài Loan, Hồng Kông và Philippines. Cảnh tượng này chẳng phải chính là cảnh mảng Philippines nhô lên dưới sự hút chìm của mảng lục địa Á-Âu. Nghĩa là vào ngày 5 tháng 7 năm 2025, khi đất liền Nhật Bản, Đài Loan, Hồng Kông và Philippines nối liền nhau do động đất và sóng thần, thì bờ biển Hoàng Hải và biển Bột Hải, nơi mảng Á-Âu và Philippines được nối với nhau, rất có thể sẽ chìm xuống biển. Tatsuki cũng nhìn thấy vùng biển giữa Nhật Bản và Philippines vào lúc 5 giờ sáng ngày 5 tháng 7 năm 2025. Sẽ có một vụ nổ lớn gần đó. Biển Hoa Đông với những con sóng cao hàng trăm mét sẽ tàn phá Thượng Hải, Liên Bang và Nhật Bản. Động đất xảy ra vào cuối năm cũ và ngày đầu của năm mới 2024 đang khiến cho nhiều người lo lắng. Đây phải chăng chỉ là những sự kiện ngẫu nhiên hay là điềm báo về một năm mới đầy thảm họa? Trận sóng thần kinh hoàng có xảy ra vào năm 2025 hay không? Quý vị khán giả có suy nghĩ gì về những sự kiện trên? Hãy bình luận cho mọi người cùng biết nhé! Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Duyên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được hồng truyền vào năm 1992, qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm. Pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình. Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.